Vua chim thần Garuda dùng thần lực khởi lên một cơn bão ập vào thành phố. Mọi người vì sợ nhà sập đã phóng chạy ra khỏi cung điện. Với quyền năng, vua Garuda khiến cho cung điện tối đen rồi mang hoàng hậu theo mình bay lưng không. Xin chào các bạn. Trong những tập tiếp theo của series biểu tượng quốc gia, chúng ta sẽ tìm hiểu về biểu tượng của những đất nước Phật giáo tại châu Á, những biểu tượng vô cùng linh thiêng trong thế giới tâm linh đầy bí ẩn của phương Đông. Mình là Lương và hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với xứ sở Chùa Vàng, Thái Lan. Thái Lan có thủ đô là Bangkok, cùng nằm trên bán đảo Đông Dương tại Đông Nam Á, gần cạnh Ấn Độ và Trung Hoa. Vì thế đã luôn tiếp nhận rất nhiều những sự ảnh hưởng từ hai nền văn hóa lớn này, đặc biệt là từ Ấn Độ với Phật giáo Nam Tông Theravada đóng một vai trò trung tâm trong bản sắc văn hóa của Thái Lan. Và đây cũng là đất nước có số lượng Phật tử lớn thứ hai thế giới sau Trung Quốc. Những vương quốc đầu tiên tại vùng đất này là của người Môn Khmer, còn người Thái ban đầu thật ra sinh sống ở vùng Vân Nam của Trung Quốc, nhưng sau đó vì áp lực của nhà Hán mà họ đã di cư đến đây. Mốc lịch sử đánh dấu sự ra đời của quốc gia Thái Lan là năm 1238, khi thủ lĩnh Sri Indraditta lãnh đạo người Thái đánh bại đế chế Khmer từ Campuchia để giành tự do, lập nên những triều đại hùng mạnh đến tận ngày nay. Từ Thái có nghĩa là tự do, và đây cũng là quốc gia Đông Nam Á duy nhất chưa từng bị thực dân châu Âu xâm lược. Đến ngày nay thì Thái Lan vẫn còn duy trì chế độ quân chủ, với triều đại Traki tồn tại từ tận năm 1782 như một biểu tượng quốc gia đầy uy nghiêm. Vị vua nổi tiếng nhất là Rama đời thứ 9, cai trị đất nước trong 70 năm, thuộc hàng những vị quân vương trị vì lâu nhất thế giới. Sinh nhật của ông vào ngày 5 tháng 12 hàng năm cũng trở thành ngày lễ quốc gia của toàn Thái Lan. Các vua Rama vừa là tổng tư lệnh của quân đội, vừa là nhà lãnh đạo Phật giáo của toàn vương quốc, nắm giữ cả vương quyền và thần quyền của Thái Lan, được ví như một hóa thân của thần Vishnu tối cao dưới trần gian. Vì thế mà biểu tượng quốc gia Thái Lan cũng chính là vật cưỡi của thần Vishnu, thể hiện quyền lực thần thánh của nhà vua, đó là thần điểu Garuda. Trong Ấn Độ giáo, Garuda là một vị thần nửa người, nửa chim đại bàng, là chúa tể của các loài chim, có quyền năng bay đến khắp mọi nơi và chiến thắng mọi cái ác. Garuda được miêu tả có một thân hình tráng kiện, có đôi cánh vàng rực rỡ ánh kim của mặt trời. Đặc biệt, nổi tiếng vì hành trình vô cùng ly kỳ, trở thành vật cưỡi của thần Vishnu tối cao, và mối thù truyền kiếp với loài rắn Naga được kể trong sử thi Mahabharata như sau. Kashyapa là một nhà hiền triết Ấn Độ đầy quyền uy, có vợ là hai chị em Vinata và Kadru. Bà Kadru đã yêu cầu Kashyapa ban cho mình thật nhiều con cái, vì thế bà đã sinh ra 1000 con rắn Naga. Còn bà Vinata chỉ cầu xin chồng cho bà 2 người con, nhưng vĩ đại hơn tất cả những người con của Kadru cộng lại. Vinata sau đó sinh ra 2 quả trứng, nhưng 500 năm trôi qua mà vẫn chưa nở. Vì quá nóng ruột, Vinata đã đập vỡ một quả trứng, để rồi thấy một đứa trẻ chỉ mới phát triển phần thân trên mà không có chi dưới. Vì bị chính mẹ đẻ của mình làm cho dị dạng, đứa trẻ đã vô cùng giận dữ và nguyền rủa rằng bà Vinata rồi đây sẽ phải làm nô lệ cho Kadru và loài Naga trong 500 năm nữa. Chỉ khi Vinata đủ kiên nhẫn chờ đợi trong 500 năm thì quả trứng thứ 2 sẽ nở và giải thoát cho bà. Nói rồi đứa trẻ bay vút lên trời, trở thành người đánh cổ xe ngựa của thần mặt trời Surya. Quả trứng thứ 2 của Vinata 500 năm sau đó cuối cùng cũng nở, và đó chính là Garuda. Ngay khi nở ra, Garuda lớn lên khổng lồ với cơ thể ánh vàng thắp sáng mọi ngóc ngách của vũ trụ. Hung dữ và rầm rú dữ dội, Garuda tỏa sáng như ngọn lửa tận thế, có thể hủy diệt mọi thế giới và kết thúc mọi thời đại. Đến nỗi mà các vị thần phải cầu xin Garuda giảm bớt kích thước và năng lượng của mình lại. Lúc này, lời nguyện năm xưa đã thành hiện thực. Khi bà Vinata đã bị lừa gạt trở thành nô lệ hầu hạ cho Kadru và đám rắn Naga. Để giải thoát cho mẹ, Garuda đã thỏa thuận với dòng họ Naga
rằng sẽ bay đến thiên giới để lấy thuốc trường sinh Amrita và đổi lấy sự tự do cho mẹ. Tại thiên giới Devaloka, Garuda đã đại náo thiên cung, đánh bại chư thần và cả đế thích Indra, lấy được lọ thuốc trường sinh mang về để giải cứu cho mẹ của mình. Vui mừng với chiến công đầy hiển hách này của Garuda, thần Vishnu đã ban cho Garuda sự bất tử, trở thành vật cưỡi của ngài, và từ đó loài rắn Naga hiểm độc sẽ phải trở thành thức ăn truyền kiếp cho Garuda. Do đó, trong những ngôi đền Ấn Độ giáo, hình tượng Garuda thường được miêu tả đang nắm chặt, xé xác và giày vò những con rắn Naga. Phật giáo ở Thái Lan là Phật giáo Nam Tông Theravada, chịu rất nhiều sự ảnh hưởng của Ấn Độ giáo và đã tiếp tục kế thừa và phát triển hình tượng Garuda trong hệ thống kinh Phật viết bằng tiếng Pali. Điểm khác biệt quan trọng nhất so với Ấn Độ giáo là cuối cùng mối thù của Garuda và Naga đã được hóa giải bằng lòng từ bi. Hai loài này từ đó đã trở thành những linh vật hộ trì Phật Pháp, nằm trong hàng ngũ của Thiên Long Bát Bộ chúng, như trong bài kinh Đại hội thuộc Trường Bộ Kinh. Garuda và Naga đã cùng đến quy y Phật, dùng những lời nhẹ nhàng mà hóa giải thù hận với nhau, cùng sống hòa thuận với nhau dưới trướng Đức Phật. Vì vậy mà trong những ngôi chùa Nam Tông ở Thái Lan, chúng ta có thể thấy hình tượng chim thần Garuda và rắn Naga xuất hiện cùng nhau bảo vệ cho Phật tổ. Trong chuyện Hàng hậu Sunsandi thuộc Kinh Bổn Sanh, một tiền kiếp trước đây của Đức Phật là Điểu Vương Garuda được miêu tả là có thần lực vô biên. Mỗi khi đập cánh thì gây ra cuồng phong bão tố, làm tối đen cả bầu trời và sụp đổ những ngôi nhà. Chim thần Garuda quyền uy là thế, nhưng cũng không thể canh phòng trước phụ nữ, vẫn bị hoàng hậu của mình lừa dối và phản bội. Trong một bài kinh Bổn Sanh khác, Long Vương Pandara vì tin tưởng thầy tu Karambiya mà đã tiết lộ bí mật của loài rồng rắn, rằng để tránh bị Garuda ăn thịt, chúng thường nuốt những cục đá lớn để cho mình nặng hơn và chim thần không thể quắp đi được. Gã thầy tu lại đem chuyện này tiết lộ cho Điểu Vương Garuda, cũng chính là một tiền thân của Đức Phật. Điểu Vương nghe vậy không những không ăn thịt loài rắn Naga, mà còn cùng Long Vương đến vạch tội của gã gian trá đội lốt thầy tu, khiến cho hắn bị địa ngục nuốt chửng. Trong Phật giáo Bắc Tông ở Trung Quốc, Garuda được gọi là Kim Sĩ Điểu, nghĩa là chim cánh vàng, là vật cưỡi của chính Phật tổ Như Lai. Vì thế mà trong tiểu thuyết Tây Du Ký, đây là một trong những kiếp nạn khó khăn nhất của thầy trò Đường Tăng. Kim Sĩ Điểu xét về vai vế là cậu của Phật tổ Như Lai. Chi tiết về câu chuyện này tụi mình sẽ giải thích trong tập về biểu tượng chim công của Myanmar. Trong chuyện, Kim Sĩ Điểu kết nghĩa với hai con yêu quái khác lợi hại vô cùng là Thanh Sư và Bạch Tượng, xuống trần tác quái. Thanh Sư vốn là con sư tử xanh, vật cưỡi của Văn Thù Bồ Tát, còn Bạch Tượng là con voi trắng, vật cưỡi của Phổ Hiền Bồ Tát. Kim Sĩ Điểu có pháp lực vô cùng cao cường, đã dễ dàng đánh bại cả Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Cuối cùng phải nhờ đến chính Phật tổ Như Lai ra tay mới thu phục được Kim Sĩ Điểu. Nó sau đó trở thành sứ giả của Phật tổ, được tiếp nhận vật cúng của chúng sinh khắp tứ đại bộ châu. Đại bàng bao về đây. Tại các ngôi chùa Bắc Tông, vào mỗi buổi trưa, chư tăng sẽ thực hiện lễ nghi cúng đại bàng, trích một phần thức ăn của mình chia sẻ cho Kim Sĩ Điểu, nhằm giúp chúng ăn đủ no để không phải quay trở lại con đường sát sanh tàn ác, xa rời chánh đạo. Trong Phật giáo Mật Tông ở Tây Tạng, Garuda là một trong 4 linh vật tượng trưng cho 4 phương hướng Đông Tây Nam Bắc, cũng như tứ linh Long Lân Quy Phụng của văn hóa Trung Hoa. Trong đó, Garuda màu đỏ đại diện cho phương Tây, con rồng ngọc lam nằm ở phương Nam, con hổ vàng ở phương Đông và con sư tử tuyết trắng nằm ở phương Bắc. 4 con linh vật này xoay quanh con ngựa gió nằm ở trung tâm, đều là những biểu tượng vô cùng linh thiêng, mang lại điềm lành trong Phật giáo Mật Tông. Ở Thái Lan, Garuda được gọi là Grut vì là vị vua bất tử của mọi loài chim, nên Garuda là hiện thân của người lãnh đạo chính trực, cao thượng, đầy sức mạnh và trí tuệ, và vì là kẻ thù truyền kiếp của loài rắn độc Naga,
Bùa Garuda có khả năng bảo vệ khỏi ma quỷ và những linh hồn tà ác. Chịu sự ảnh hưởng từ học thuyết chính trị Ấn Độ, các nhà vua Thái Lan được xem là người đứng đầu của cả đất nước và tôn giáo, nắm giữ cả vương quyền và thần quyền. Vì thế mà được ví như hiện thân của thần linh dưới trần gian. Trong các vị thần Ấn Độ giáo thì Vishnu là vị thần có quyền năng bảo vệ, quản lý và điều hành vũ trụ, đã 9 lần hóa thân xuống trần gian để cứu độ nhân gian. Vì thế mà phù hợp nhất với các hình ảnh của nhà vua, giúp họ củng cố sức mạnh của vương triều. Tại Thái Lan, các nhà vua lấy danh hiệu là Rama, cũng giống như hoàng tử Rama trong sử thi Ấn Độ, một trong 9 hóa thân của thần Vishnu. Thần điểu Garuda, vật cưỡi của Vishnu, là linh vật vô cùng linh thiêng, có nghĩa vụ bảo vệ và phụng sự hoàng gia Thái Lan, đại diện cho quyền lực tối cao của nhà vua ở khắp mọi nơi. Vị trí và tầm ảnh hưởng của biểu tượng Garuda tại Thái Lan là tuyệt đối, mà không có biểu tượng nào khác có thể vượt qua được. Như vậy, có thể nói, biểu tượng thần điểu Garuda đã đi một hành trình dài từ một vật cưỡi đầy quyền uy của thần Vishnu trong các ngôi đền Ấn Độ giáo đến một linh vật quyền năng hộ trì đất Phật trong các ngôi chùa Phật giáo Nam Tông, và cuối cùng đã trở thành một biểu tượng quốc gia đầy quyền lực trong cung điện của Vương quốc Thái Lan. Mình hy vọng rằng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng học một điều mới nữa trong ngày mai. Hãy cùng thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và tiếp tục ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nha. Mình là Lương, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.